Xin kính chào quý vị và các bạn. Hôm nay đã bước sang ngày 12 tháng 11 năm 2023. Thì mình đã đến đây để xin được luận bàn, trao đổi về một số các cái điểm chính của cái quy chuẩn 06/2022 được sửa đổi như sau. Thì thưa các bạn là vào ngày 16 tháng 10 năm 2023, Bộ Xây dựng có ban hành thông tư số 09 2023 TT-BXG về việc ban hành sửa đổi 1/2023 quy chuẩn Việt Nam 06/2022 BXG, quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về an toàn cháy cho nhà và công trình. Thì tôi cùng kéo xuống để các bạn xem lướt một lượt. Sau các cái căn cứ pháp quy, tôi đọc điều 1. Ban hành kèm theo thông tư này sửa đổi 1/2023 quy chuẩn Việt Nam 06/2022 Bộ Xây dựng, quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về an toàn cháy cho nhà và công trình. Điều 2. Thông tư này có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 12 năm 2023, nghĩa là chỉ còn khoảng 20 ngày nữa là thông tư có hiệu lực. Thì cái quy chuẩn 06 sửa đổi 2023 sẽ đi vào áp dụng vào các cái hồ sơ thiết kế thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy. Điều 3. Quy định chuyển tiếp hồ sơ thiết kế xây dựng đã hoàn thành thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy bởi cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền trước khi thông tư này có hiệu lực thì tiếp tục được thực hiện theo hồ sơ thiết kế đã thẩm duyệt, nghĩa là theo quy chuẩn 06/2022 cũ. Hồ sơ thiết kế xây dựng đã có văn bản góp ý trả lời về thiết kế phòng cháy chữa cháy tại bước thiết kế cơ sở của cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền nhưng chưa được thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy trước khi thông tư này có hiệu lực, tiếp tục được thực hiện thẩm duyệt thiết kế theo văn bản góp ý trả lời, nghĩa là mục 2 này là vẫn theo quy chuẩn 06/2022 cũ. Mục 3. Hồ sơ thiết kế xây dựng chưa được góp ý và thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy bởi cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền kể từ thời điểm thông tư này có hiệu lực thì phải tuân thủ các quy định của quy chuẩn Việt Nam 06/2022 Bộ Xây dựng và sửa đổi 1/2023 quy chuẩn 06/2022 Bộ Xây dựng. Điều 4. Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các tổ chức cá nhân có liên quan chịu trách nhiệm thi hành thông tư này. Ký thay Bộ trưởng, Thứ trưởng Nguyễn Tường Văn. Thì báo cáo với các bạn là qua mấy năm thực hiện quy chuẩn 06 thì tôi cũng thấy là Bộ Xây dựng và những bộ phận chủ trì biên soạn quy chuẩn 06 cũng đứng trước những áp lực rất lớn từ phía các địa phương và phía các doanh nghiệp thuộc các tỉnh thành của đất nước ta về cái tính cái gọi là cái tính hợp lý, cái tính phù hợp để mà giải quyết các cái bế tắc cho các nhà đầu tư, cho các doanh nghiệp khi bước vào đầu tư xây dựng cơ sở vật chất để làm sao cho khỏi vướng về cái hành lang pháp lý, cũng như là cái suất đầu tư đừng có đội lên quá. Thì tôi cũng cảm nhận được là trong cái lần ban hành sửa đổi 1/2023 của quy chuẩn 06/2022 Bộ Xây dựng lần này thì cái trách nhiệm của Bộ Xây dựng cũng một phần được giảm bớt một phần để chia lại cái phần chức năng nhiệm vụ và cái trách nhiệm về xây dựng cái quy chuẩn kỹ thuật phòng cháy chữa cháy cho nhiều địa phương và có thể là có những cái
cái bộ ban ngành cùng tham gia chẳng hạn. Thế thì chúng ta cùng đi vào các cái ý của những cái nội dung thay đổi của quy chuẩn 06/2022, thay đổi sửa đổi 1 lần này như thế nào các bạn nhé. Sửa đổi 1/2023 như thế nào. Thế thì ở đây là cái văn bản nó cũng không dài lắm, chỉ khoảng mấy chục trang giấy thôi. Thế nhưng mà nếu như mà cứ kéo các bạn xem từ trên đến dưới này thì chẳng thà để các bạn tự ở nhà các bạn mở tài liệu xem nó còn yên tĩnh hơn, nó còn hay hơn là việc mình đến đây để mình nghe mình nói thì nó rất là mất thời gian, đúng không ạ? Đấy, chính vì thế mà trên cơ sở các cái highlight của cái văn bản sửa đổi này, quy chuẩn sửa đổi này. Đấy, các highlight này. Mình lướt qua các highlight này thì mình nhặt ra các cái ý chính, các cái ý để thảo luận mà mình cảm thấy là nó có ảnh hưởng nhiều đến việc thẩm duyệt hồ sơ thiết kế, cũng như là ảnh hưởng đến các cái chỉ tiêu kinh tế kỹ thuật của công trình, suất đầu tư của công trình. Nên trên cơ sở đó mình nhặt ra để cùng trao đổi thôi. Còn nếu mà đọc hết cả cái văn bản này thì nó rất là dài, là một. Thứ hai là nó không thể tập trung được và không đi sâu được. Có những phần mà chúng ta phải cùng ngồi chúng ta ngẫm nghĩ rất nhiều ngày có khi nó mới ra. Nên mình xin là nhặt vào bảng Excel của mình những cái phần mình thảo luận sau. Mình highlight vàng này trên cái bảng Excel này. Và cái bảng Excel này ấy, thì mình cũng sẽ tải lên để các bạn download về xem mình nhặt ra những cái nội dung tương đối quan trọng ở trong cái phần thay đổi ấy. Thế thì cái vấn đề đầu tiên ấy là ở cái trang 6 của bản ban hành này. Ở trang 6 của bản ban hành sửa đổi 1/2023 của quy chuẩn 06/2022 để chúng ta cùng đi xem trang 6 xem có những cái gì các bạn nhé. Đây, cái điểm này là cái điểm nổi bật nhất này, bạn cùng xem. Mình mới đọc nhé. Bổ sung điểm 1.1.11 như sau. Các địa phương được ban hành quy chuẩn kỹ thuật địa phương để thay thế phải sửa đổi hoặc bổ sung một số quy định tại các phần 3, 4, 5, 6 và các phụ lục của quy chuẩn này cho phù hợp với điều kiện đặc thù của địa phương trên cơ sở tuân thủ quy định pháp luật về tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật và pháp luật về phòng cháy chữa cháy. Đây này. Thế thì như thế là Bộ Xây dựng đã chia sẻ cái gánh nặng cùng với các địa phương này. Hoặc là nói một cách ngược lại là nhờ các địa phương chia sẻ cái gánh nặng, chia sẻ cái trách nhiệm để xây dựng cái quy chuẩn kỹ thuật cho nó phù hợp với lại cái đặc thù của các địa phương. Trong vài năm qua thì tỉnh A phản ánh những khó khăn này, tỉnh B phản ánh những khó khăn kia, là ví dụ như là cái quy chuẩn của Bộ nó đưa ra nó không phù hợp lắm với cái đặc thù về khí hậu địa lý, đúng không? Về vi khí hậu này, về điều kiện địa lý, về điều kiện giao thông, đúng không? Chẳng hạn, hoặc là về văn hóa vùng miền chẳng hạn. Thế thì lần này Bộ Xây dựng có đưa ra trong cái thay đổi này là bổ sung điểm 1.1.1 là cho phép các địa phương được ban hành cái quy chuẩn kỹ thuật địa phương để thay thế, sửa đổi hoặc bổ sung. Đấy, nghĩa là như này, nói như này là mình hiểu là có thể thay thế này, hoặc là sửa đổi một phần này, hoặc là thay hết luôn của các quy định trong các phần 3, 4, 5, 6 và các phụ lục này. Thì chúng ta cùng nhìn này. 3, 4, 5, 6 này. 3. Bảo đảm an toàn cho người. 4. Ngăn chặn cháy lan. 5. Cấp nước chữa cháy. 6. Chữa cháy và cứu nạn. 7. Tổ chức thực hiện. Và các phụ lục. Các phụ lục rất là quan trọng. Phụ lục A. Quy định bổ sung với một số nhóm nhà cụ thể. Phụ lục B. Phân loại vật liệu xây dựng theo đặc tính kỹ thuật về cháy này. Phụ lục C. Hạn sản xuất này. Phụ lục D. Bảo vệ chống khói. Phụ lục E. Khoảng cách phòng tránh chống cháy. Phụ lục F.
Giới hạn chữ lửa danh định của một số cấu kiện phụ lục G này, khoảng cách đến lối thoát nạn, phụ lục H, bậc chịu lửa, bậc chịu lửa này, rất quan trọng. Đấy, thì như vậy là qua cái việc này chúng ta thấy là ở cái điểm 1 ngay từ đầu vào là ngay ngay cái điểm 1.1.11 được bổ sung là Bộ Xây dựng đã kính chuyển, kính nhờ các địa phương có thể ban hành các cái quy chuẩn kỹ thuật địa phương để thay thế cho cái quy chuẩn 06 ở các cái phần 3, 4, 5, 6 và các phụ lục. Nếu như các địa phương thấy là có cái gì vướng mắc, có cái gì bất cập, ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội của địa phương rồi, đúng không? Giảm ngân sách, giảm ABC thế kia, thì quý vị cứ độc lập mà làm, đúng không? Trên cơ sở phải tuân thủ cái quy định pháp luật về tiêu chuẩn, về quy chuẩn kỹ thuật, về pháp luật về phòng cháy chữa cháy. Thế nhưng mà mình nghĩ là cái điểm này đưa ra thì về mặt lý thuyết như này, nhưng mà cái lộ trình để mà các địa phương mà ban hành được cái quy chuẩn của địa phương thì nó cũng, mình nghĩ chắc nó còn là một cái quá trình dài, nó còn là một quá trình dài, và để mà hoàn thiện được nó thì cũng sẽ mất rất nhiều thời gian. Tuy nhiên là mình nghĩ là cái việc này là các địa phương cũng đủ sức làm được và có thể làm được. Thế thì sau này là cái lúc đấy là cái công việc thiết kế của anh em chúng ta lại mệt thêm đấy. Ví dụ chúng ta đi Bắc Ninh chúng ta làm một kiểu, sau đó chúng ta sang Hưng Yên một kiểu, đúng không? Tuần sau chúng ta vào trong Bình Phước lại một kiểu. Đấy. Thế thì mỗi một cái nhóm thiết kế của mỗi một địa phương ấy, lại phải có những cái tài liệu riêng, của cái nhóm mình, đúng không? Rồi lại ví dụ như một ông lại thiết kế 2-3 công trình ở 2-3 tỉnh, cũng phải cẩn thận, không là đôi khi là nó lại lộn tỉnh thì nó cũng mệt. Đấy. Thế nói vui một chút vậy. Và để thấy là mỗi một vấn đề thì nó đều có những cái ưu và nhược điểm của nó. Thì đấy là cái điểm đầu tiên, cái điểm bổ sung 1.1.11 trong cái sửa đổi 1 2023 quy chuẩn 06 2022. Nó là cái mà đáng chú ý nhất, đáng đọc nhất của cái sửa đổi lần này. Còn lại chỉ là vấn đề kỹ thuật thôi. Thì còn đây nó là vấn đề mà có thể nói nó là vấn đề xã hội, và nó vượt qua khỏi cái yếu tố kỹ thuật rồi. Đấy, thế thì chúng ta bàn xong về cái điểm 1.1.11 rồi thì chúng ta đi về các vấn đề kỹ thuật thôi, còn lại là kinh tế và kỹ thuật. Đấy, thì ở đây là mình nhặt ra mình highlight ra những cái vấn đề chính để cùng trao đổi với các bạn nhé. Thế ở cái vấn đề kỹ thuật đầu tiên mà mình nói ấy, thì là về bậc chịu lửa và quy mô của công trình ấy, thì lần sửa đổi này có những cái điểm đáng chú ý như này. Ở quy chuẩn 06/2022 ấy, thì cho nhà xưởng hạng C, hạng sản xuất C các bạn, bậc 4 thì được phép tối đa là 2 tầng thôi. Những cái nhà 3 tầng, nhà xưởng 3 tầng là phải chuyển đến bậc 3 rồi. Như vậy là các cấu kiện chịu lực là phải bọc chống cháy rồi. Thế nhưng ở lần sửa đổi 1/2023 lần này thì quy chuẩn cho phép là những cái nhà xưởng hạng C bậc 4 được phép tối đa là 3 tầng, diện tích lên đến 1.400 m², chiều cao tối đa là 22 m, và cũng quy định là nếu như 3 tầng thì phải có hệ thống chữa cháy tự động. Đó. Đây cũng là một cái điểm giải thoát cho rất nhiều dự án, rất nhiều công trình. Vì chúng tôi cũng đau đầu trong mấy năm vừa rồi đi tư vấn với các chủ đầu tư là đều phải tìm cách để làm sao cho không phải bọc chịu lửa. Thế nhưng mà có những cái trường hợp bất khả kháng, lên đến 3 tầng vẫn phải chuyển bậc chịu lửa, nâng bậc chịu lửa và bọc chống cháy. Thì ở đây thì cái điểm mới lần này ấy là quy chuẩn cho phép nhà xưởng hạng C bậc 4 được phép lên tối đa 3 tầng và diện tích là lên đến 1.400 m², chiều cao tối đa là 22 m.
Như vậy là không phải bọc rồi. Tiếp theo là bên cạnh nhà xưởng thì là nhà kho hãng sản xuất C bậc chữ lửa 4 thì được phép tối đa là 4 tầng. Đấy. Lại hơn hơn à, anh nhà kho hạng C bậc 4 được phép tối đa 4 tầng, diện tích lên đến 1.600 mét vuông, chiều cao tối đa 22 mét, và quy chuẩn quy định nếu 4 tầng thì phải có chữa cháy tự động. Đó. Trước ấy, thì mình cùng đi qua cái quy chuẩn cũ đi để cùng phân tích xem là trước ấy thì hai cái ông này như thế nào các bạn nhé. Qua cái bảng phụ lục H xem trang bao nhiêu đây, 152. Giờ về nhà xưởng và nhà kho. Nhà xưởng thì H9, nhà kho thì là H11. Bây giờ nhà xưởng ở trang trước các bạn nhé. H9 đây. Để tôi nói cái trường hợp này. Hãng sản xuất C đây. Bậc chữ lửa 4 đây. Và cấp nguy hiểm cháy là S0, S1 đây. Thì trước đây ấy, là chỉ cho tối đa là nhà xưởng tối đa là 2 tầng thôi. Bậc 4 được tối đa là 2 tầng thôi. Tối đa là 2 tầng này. Số tầng đây, 2 tầng đây. Tối đa là 2 tầng. Và sang đến cái cột sau ấy, là cái cột dành cho 3 tầng ấy. Cột dành cho 3 tầng này. Nhà từ 3 tầng trở lên này. Thì quy chuẩn ghi rõ là các cái dấu trừ này, nghĩa là không thể xảy ra cái việc là giao hội giữa cái hàng này và cột này để có ý nghĩa là nó không xảy ra cái việc đó. Nghĩa là ông đã là C bậc 4, bậc chữ lửa 4, cấp nguy hiểm cháy H0N1 thì ông không thể có 3 tầng, ông chỉ 2 tầng để xuống thôi. Vậy nhé. Thế nhưng mà trong cái điều chỉnh sửa đổi lần này ấy, là đã cho phép nhà xưởng lên 3 tầng rồi. Đấy. Chúng ta đi tiếp xuống bảng 11 để xem nhà kho. Đây, nhà kho tương ứng đây. Hạng C, hạng lớp C, bậc chữ lửa 4 đây. Bậc chữ lửa 4 đây. Cấp nguy hiểm cháy H0N1 đây. Thì trước là chỉ cho 1 tầng thôi. Kho chỉ cho 1 tầng thôi. Nhưng mà bây giờ là cho đến 4 tầng. Cho đến 4 tầng. Trước là chỉ cho 1 tầng các bạn nhé. Sang đây là 2 dấu trừ rồi. Dấu trừ nghĩa là các bạn hiểu như là cái khả năng là nó không có khả năng xảy ra. Nó không đúng đối với trường hợp là gióng từ hàng này xuống cột này. Nghĩa là hạng C bậc 4 của kho thì không thể có 2 tầng, không thể có 3 tầng trở lên. Nhưng lần này đã cho lên 4 tầng. Nó thể hiện ở cái trang 27 và trang 28 của cái quy chuẩn 06 sửa đổi số 1 2023. Chúng ta kéo trang 27 28 ta xem. 27 28 rồi. Đây. Đây trang 27 đây. Thì quy chuẩn 06 sửa đổi 01 ấy, nói là sửa đổi bổ sung cái bảng H9 này. Sửa đổi bổ sung bảng H9 như sau. Sửa đổi tại cột 5 hạng C bậc 3 cấp S0N1 thành như này. Sửa đổi cột 5 hạng C bậc 4 cấp S0N1 thành như này. Thì bây giờ mình mục tiêu quan tâm của mình là cái hàng thứ hai này. Sửa đổi ô tại cột 5 hạng C bậc 4 cấp S0N1 thì nó thành con số này. Và sửa đổi ký hiệu trừ ở cột 7 hạng C. Cột 7 hạng C bậc 4 cấp S0N1 thành 1400. Nghĩa là ngày xưa là ký hiệu trừ là không xảy ra. Thì bây giờ nó là 1400, nghĩa là cho phép là nó lên đến 3 tầng và diện tích lên 1400. Cột 7 ấy, các bạn nhìn cột 7 nhé. Tôi dở lại cái bản cũ, phiên bản cũ của cái phiên bản 06 2022 chưa sửa đổi. Sang cột 7 các bạn nhìn nhé. 1
2, 3, 4, 5, 6, 7, đúng không ạ? Cột 7 ở đây là cột kho hay cột xưởng đây? Đây là kho. Mình lên lại bảng H9 thì mình xem cột 7 của xưởng nhé. Đây, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6, 7 nó là cái cột này. Nó chỉ có một dấu trừ thôi. Nghĩa là hạng C này, bậc 4 này, S0, S1 này. Thì ở đây là một dấu trừ. Ở đây chỉ là một dấu trừ thôi. Nghĩa là không thể xảy ra nhà có hạng sản xuất C, bậc chịu lửa 4, cấp nguy hiểm cháy S0, S1 mà lại 3 tầng được. Đấy, 3 tầng được. Nhưng cái bảng sửa đổi này thì thay cái dấu trừ này bằng 1400, nghĩa là đây là cho phép nhà từ 3 tầng trở lên, nhà từ 3 tầng trở lên, C nhé, nhà từ 3 tầng trở lên. Và cái dấu trừ này thay thế bằng 1400, tương ứng là diện tích tối đa là 1400 m². Nhưng chúng ta lại phân tích tiếp cái nghĩa của cái nhà từ 3 tầng trở lên trong cái quy chuẩn cũ và cái nghĩa mà bổ sung mới của quy chuẩn 06 sửa đổi 1. Thì chúng ta lại trở lại bản sửa đổi 1 chúng ta xem nhé. Thì người ta mới nói là ở các cái ký hiệu 3 nhỏ, 5 nhỏ, 4 nhỏ như sau này. Ví dụ như cái 4 nhỏ này thì là dành cho nhà hạng C. Không, đây là bậc 5 rồi. Đây, sửa đổi chủ thích. Bổ sung 5 nhỏ đây. 5 nhỏ đây là tối đa 3 tầng, chiều cao được phép đến 22 m và phải trang bị chữa cháy tự động. Đây, 5 nhỏ đây. 5 nhỏ các bạn nhìn ở chỗ này. 1400 và 5 nhỏ đây. Thì chính là cái sửa đổi 1 nói là sửa đổi cái ký hiệu dấu trừ ở cột 7 hạng C, bậc 4, cấp S0, S1 của cái bảng cũ đây, dấu trừ đây. Đấy. Thì sang bảng mới thì nó sẽ thành là 1400 và có cái đánh dấu 5 nhỏ đây ở cột 7. Ở cột 7 chúng ta kiểm tra lại nhé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Đấy. Và chúng ta nhìn lại cái chú thích 5. Thì nếu chúng ta chỉ nhìn ở cột 7 nhé, thì nói là nhà từ 3 tầng trở lên này chúng ta hiểu có thể là 3, 4, 5, 6. Đúng không? Nhưng nếu chúng ta quay lại cái khung 1 sửa đổi ấy, thì lại phải nhìn cái chú thích 5 này. Chú thích 5 này. Đấy. Chú thích 5 này, của chỗ 1400 này. Thì nói là chỉ tối đa là 3 tầng thôi, chứ không được lên nữa. Chiều cao là được cho phép đến 2 m, 22 m và phải trang bị chữa cháy tự động. Đấy. Thì là đấy chính là cái nét sửa đổi của nhà xưởng hạng C. Thế còn nhà kho hạng C thì cũng tương tự như thế thôi. Chúng ta đến cái bảng 11 của quy chuẩn 06 2022 chưa sửa đổi. Khi chưa sửa đổi, bảng 11 đây áp dụng đối với nhà kho đây. Đó. Chúng ta nhìn này, hạng C đây, hạng C đây, rồi là bậc 4 đây, S0, S1 đây, cấp nguy hiểm cháy đây. Thì chỉ cho là 1 tầng thôi. Nhưng ở cái bản sửa đổi này thì họ nói như thế nào để chúng ta xem. Đây là hạng 10, đây hạng 11 đây. Sửa đổi bổ sung ở bảng H11 như sau. Sửa đổi ký hiệu dấu trừ ở cột 6 hạng C, bậc 4, cấp S0, S1 thành 1600 ở cột 7 hạng C bậc 4. Đấy. Cấp S0, S1 thành 1600 và chú thích 3. Chú thích 3 nhé. Chúng ta cùng nhìn này. Chúng ta cùng nhìn ở cột 7 này. Chúng ta nhìn cột 7 nhé. Trở lại cột 7 này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 là nó lên đến 3 tầng trở lên rồi. Lên 3 tầng trở lên rồi. Chúng ta quay lại chúng ta xem cái chú thích. Chú thích 3 này. Chú thích 3 là tối đa là 4 tầng. Chú thích 3 này. Tối đa là 4 tầng, chiều cao nhà được phép đến 22 m. Trong trường hợp nhà kho 4 tầng thì phải có chữa cháy tự động. Nghĩa là như thế nào? Nghĩa là như tôi vừa nói đó, là cái nhà kho hạng C bậc 4 này bây giờ được phép lên tối đa là 4 tầng. Lên 4 tầng. Như vậy là ý hiểu của tôi là vẫn không phải bọc lên 4 tầng, vẫn không phải bọc chống cháy. Tại vì vẫn chỉ là bậc 4 thôi mà.
Thì lúc đấy là mình chỉ tính cái hệ số tiết diện nhỏ hơn 250 mũ trừ 1 mét mũ trừ 1 thì là sẽ không phải bọc thôi. Theo ISO 83410 thì sẽ không phải bọc chống cháy cấu kiện. Thì đây là một cái điểm rất mở của quy chuẩn 06 sửa đổi 1. Nó làm cho nhiều chủ tư rất là vui tươi đây. Từ ngày 1 tháng 12 năm 2023 là giảm cái gánh nặng về bọc kết cấu rất là nhiều, tiết kiệm được rất nhiều tiền đấy, và có thể tăng được quy mô của nhà xưởng và nhà kho của mình lên mà cái bậc chịu lửa vẫn không phải tăng. Đấy. Vẫn bậc 4 thôi, nhưng mà anh kho lên được anh xưởng lên được 3 tầng và anh kho lên được 4 tầng rồi. Đấy. Nhưng với điều kiện là anh lên hết cỡ này thì anh phải trang bị chữa cháy tự động các bạn nhé. Một cái điểm nữa là để giải quyết cái dấu trừ mà trong các cái chúng ta nhìn thấy trong đây, trong các bảng này, trong các bảng của quy chuẩn 06/2022 có dấu trừ này. Dấu trừ này thì quy chuẩn 06/2022 nói là nó không xảy ra, nghĩa là ta không xét những trường hợp này. Thế nhưng mà trong cái bản sửa đổi 1 này thì sẽ cho phép là những chỗ ký hiệu là dấu trừ này mà trong quy chuẩn 06 không cho phép ấy, thì chúng ta có thể áp dụng tài liệu theo tiêu chuẩn Mỹ NFPA 5000 hoặc là tiêu chuẩn tương đương để xác định các chiều cao và diện tích lớn nhất và các cái thông số của một nhà xưởng. Đấy. Các bạn nhé, các dấu trừ này là quy chuẩn 06 là bó tay này, thì bây giờ là cho phép. 06 không có thì có thể dùng NFPA 5000 hoặc các tiêu chuẩn tương đương để giải quyết nó. Đấy. Như vậy là chúng ta đi qua cái mục đầu tiên là bậc chịu lửa và quy mô của công trình rồi. Chúng ta đi tiếp theo về cái bản sửa đổi 1/2023 nữa thì có một điểm nữa là về cái trong cái mục khoảng cách phòng cháy chống cháy ấy, thì cho phép cái tỷ lệ lỗ mở theo bảng E4A và E4B của quy chuẩn 06/2012 ấy được tăng gấp đôi nếu như các nhà đều trang bị cái hệ thống chữa cháy tự động. Và nhìn vào trong cái trang 25 của bản sửa đổi, xem anh nói gì. Trang 25 đây. Cho phép nhân đôi diện tích lỗ mở không được bảo vệ chống cháy nếu nhà đang xếp được trang bị chữa cháy tự động, cho phép sử dụng giải pháp khác ngăn cháy lan. Thì đây là cái điểm mà sửa đổi so với lại cái bảng E3 và bảng E4A và E4B của quy chuẩn 06/2022 là cái tỷ lệ lỗ mở này. Cái tỷ lệ lỗ mở này, cái tỷ lệ diện tích lỗ mở trên cái bức tường ngoài thì tôi cũng nói kỹ trong cái bài số 3 này. Cái bài số 3 của thiết kế phòng cháy chữa cháy từ A đến Z ấy. Các bạn mới vào các bạn đọc lại trong cái bài số 3 thì biết về cái tỷ lệ lỗ mở theo E4A và E4B. Tất cả những bài mà mình chia sẻ ở trên trang YouTube ấy thì đều dành cho các anh chị em mới thiết kế phòng cháy chữa cháy. Nó đều ở mức rất là cơ bản và tiếp cận với lại công việc thiết kế phòng cháy chữa cháy thôi. Nó rất là cơ bản các bạn. Những kiến thức cơ bản đều đưa hết lên rồi. Thì các bạn mới và các bạn chỉ có đọc của mình nhé. Về ngăn chặn cháy lan thì điều chỉnh lần này cho phép các cái vách ngăn cháy giữa hai công năng khác nhau của nhà bậc 1 đến bậc 3 là AI45 và ngăn cháy giữa hai công năng khác nhau của cái nhà mà có bậc chịu lửa 4 thì chỉ yêu cầu là ngăn cháy là AI15 thôi, giảm đi rất là nhiều. Ở cái điểm sửa đổi 4.5 là điểm sửa đổi 4.5 của quy chuẩn cũ của quy chuẩn cũ. Và một điểm thứ hai là cho phép không áp dụng cái điểm 4.3.2.1 nếu nhà được trang bị chữa cháy tự động thì
Mình với các bạn cùng trở lại cái quy chuẩn 06 2022 để vào điểm 4.3.2.1, xem 4.32.1, điểm 4.32.1 các bạn xem nó như nào. Bốn chấm ba chấm một xa quá. Ngày xưa mình gõ vào ô tìm một phát anh nhảy ngay, mà bây giờ gõ nó không ra, cứ phải đi thủ công, kéo thủ công như này, rất là mất thời gian. Đấy lại lên đến 4.32.1 rồi. Thì cái điểm 4.32.1 là cái quy định về ngăn cháy lan theo cái phương đứng, theo cái phương ngang của nhà ấy. Thì có nói là cái tường ngăn cháy loại 1 phải chia cắt các tường ngoài có cấp nguy hiểm cháy K1, K2, K3 và vươn ra khỏi mặt phẳng của tường ngoài tối thiểu là 30 cm. Cái này thì thú thực với các bạn là nó rất chi là phức tạp. Nếu như thực tế mà áp dụng cái điểm này ấy, thì thà chúng ta cải tạo lại các bức tường ngoài để chúng ta thay đổi cấp nguy hiểm cháy nó lên, còn hơn là cái việc mà dùng cái tường ngăn cháy loại 1 để chia cắt các cái bước K1, K2, K3 là xong lại phải vươn ra khỏi mặt phẳng tường ngoài tối thiểu 30 cm. Nó rất ảnh hưởng đến cái đường giao thông, về thẩm mỹ nó cũng xấu. Đây là cái việc ngăn chặn cháy lan theo phương ngang mặt ngoài ấy, mà theo 06 2022 cũ nó gây ra một cái hệ lụy rất lớn và rất là đau đầu khó giải quyết. Thế nhưng mà theo cái sửa đổi lần này theo sửa đổi lần này, sửa đổi 1 này là cho phép này, là cho phép này không áp dụng 4.32.1 nếu nhà được trang bị chữa cháy tự động. Thì hầu như các xưởng hãng C chúng ta đều trang bị chữa cháy tự động rồi các bạn nhé. Như vậy là bỏ được cái tướng này, bỏ được cái tướng ngăn chặn cháy lan theo phương ngang của mặt ngoài nhà. Hồi xưa mình giải quyết mấy cái sự vụ này trong các hồ sơ nó rất chi là phức tạp, mà làm lên xong chủ tư nhiên người ta cười, nhìn nó không hợp lý. Thế là có thể tại sao đang nhà xưởng nó gọn gàng, mặt ngoài gọn gàng, lại xây mấy cái bức tường ngăn cháy ấy, để chia cắt các cái bức tường ngoài mà có cấp nguy hiểm cháy, nó không phải là K0 thì thà là cải tạo luôn cái mặt các bức tường ngoài để cho nó về K0 còn hơn. Thì cái điểm này mình thấy là về mặt ý nghĩa thực tiễn là nó cũng rất là gây cản trở, Thì ở đây là sửa đổi 1 này đã cho phép là không áp dụng rồi. Đấy. Tại vì là các xưởng hạng C này, hạng C này đều có trang bị chữa cháy tự động hết rồi, không có nào hạng C mà lại không trang bị cả. Các bạn cứ đọc tiêu chuẩn 3890 sẽ thấy hạng C là phải trang bị rồi. Chúng ta đi tiếp xuống phần dưới về giới hạn chịu lửa của công trình, của cấu kiện. Thì các cái tháo gỡ của cái bản sửa đổi 1 này nó sẽ như này. Một là về cái giới hạn chịu lửa của các xà gồ mái thì đã được tháo gỡ rất nhiều điều kiện ràng buộc và được giải phóng rất nhiều, thì được thay đổi bởi cái chú thích 2 của bảng 4 các bạn nhé. Chú thích 2 của bảng 4 về giới hạn chịu lửa. Tiếp theo là giới hạn chịu lửa của tường ngoài chỉ yêu cầu khi ngăn cháy lan mặt đứng, chú thích 6 bảng 4. Chúng ta lại trở lại cái anh này cũng hay này. Cái này những cái anh nào mà hay thì mình nói thôi, nghĩa là nó thú vị một chút mà nó mang tính là phức tạp một chút đến quá trình thiết kế thì mình nói. Còn mấy cái anh giới hạn chịu lửa xà gồ mái thì nó cái tính trừu tượng nó ít, nói là chúng ta hình dung ra rồi. Những cái nào nó hơi phức tạp một chút thì mình bàn luận. Các bạn nhìn nhé, cái giới hạn chịu lửa của tường ngoài chỉ yêu cầu khi ngăn cháy lan mặt đứng, thì ở đây mình ghi là sửa chú thích 6 và bảng 4. Thì đầu tiên là mình đến cái trang 9 của cái bản sửa đổi, mình xem họ nói như nào. Trang 9 của bản sửa đổi này, người ta nói này, ở cái chú thích mấy xem lại này.
Chú thích 6 này. Giới hạn chịu lửa của tường ngoài chỉ yêu cầu khi ngăn cháy lan mặt đứng. Ghi chú sửa chú thích 6 bằng 4. Trở lại đây, chú thích 6 đây. Anh em mình đang dây chuột ở chú thích 6 này. Thì người ta nói là giới hạn chịu lửa của tường ngoài không chịu lực trong bảng 4 chỉ áp dụng đối với các mảng tường sử dụng làm đai hoặc giải ngăn cháy theo phương đứng hoặc theo phương ngang theo quy định tại 4.32 và 4.33. Thế bây giờ nhiệm vụ của ta là trở lại bảng 4. Đầu tiên là trở lại bảng 4, sau đó chúng ta mới đi du lịch qua cái mục 4.32 và 4.33 để xem người ta nói như thế nào. Bảng 4 giới hạn chịu lửa. Bảng 16 xa quá rồi. Bảng 5 4 bảng 4 đây. Người ta nhìn cái chú thích 6 đây. Thì ngày trước cái chú thích 6 của bản cũ của bản 06 mà chưa sửa đổi 06/2002 thì người ta nói là không quy định giới hạn chịu lửa của tường ngoài không chịu lực đối với các mặt nhà đồng thời thỏa mãn các điều kiện sau này. Thỏa mãn 3 gạch đầu dòng này. Thế nhưng mà bây giờ 3 gạch đầu dòng này được thay thế bằng cái câu chữ trong này. Đây. Được thay thế bằng là chỉ áp dụng đối với các mảng tường sử dụng làm đai hoặc giải ngăn cháy theo phương đứng hoặc theo phương ngang theo quy định tại 432 và 433 thôi. Theo quy định tại 432 và 433. Nha các bạn nha. Chúng ta đến mục 432 và 433 đây để chúng ta xem là cái quy định của cái tường mặt ngoài bây giờ nó như thế nào. Đấy. Nhìn lại một lần nữa nhé. Giới hạn chịu lửa của tường ngoài không chịu lực trong bảng 4 chỉ áp dụng đối với các mảng tường sử dụng làm đai hoặc giải ngăn cháy theo phương đứng hoặc phương ngang theo quy định tại 432 và 433. Thế bây giờ tôi đã đến 432 rồi. 432 này thì chúng ta lại gặp lại người quen cũ, chính là cái anh bạn vừa nãy mà chúng ta vừa nói đấy. Đây này. Ngăn chặn cháy lan theo phương ngang của mặt ngoài nhà đây này. Đây. Ngăn chặn cháy lan theo phương ngang của mặt ngoài nhà, chúng ta gặp lại người cũ ở cái mục này trong bảng Excel này. Nghĩa là cái mục cũ đấy là người ta nói là bỏ 4.32.1 này, cho phép không áp dụng 4.3.1 nếu được trang bị chữa cháy tự động này. Đấy, thế bây giờ chúng ta lại gặp lại ông ấy. Nhưng mà ông lại quy định về cái giới hạn chịu lửa của cái tường ngoài đấy. Thì điều đó đồng nghĩa với việc là chúng ta bỏ được luôn cái 432 này, ngăn chặn cháy lan theo phương ngang của mặt ngoài nhà này. Nghĩa là tường ngăn cháy loại 1 phải chia cắt các tường có cấp nguy hiểm cháy K1, K2, K3 và vươn ra khỏi mặt phẳng tường ngoài tối thiểu 30 cm như tôi vừa nói. Đấy. Tại vì là nhà chúng ta đã được trang bị, hạng C đã được trang bị hệ thống chữa cháy tự động sprinkler rồi, nên là bỏ cái ngăn chặn cháy lan theo phương ngang của mặt ngoài nhà đi. Chúng ta chỉ quan tâm đến 433 thôi. Bây giờ chỉ còn cái 433 thôi. Nghĩa là ngăn chặn cháy lan theo phương đứng của mặt ngoài nhà. Như vậy lúc đó thì cái vấn đề của cái sửa đổi này, vấn đề của cái sửa đổi ở chú thích 6 là giới hạn chịu lửa của tường ngoài không chịu lực trong cái bảng 4 đấy, thì bây giờ nó chỉ còn phải tuân theo cái thằng 4.33 này thôi. Tại thằng 4.32 là không phải tuân theo cái việc là ngăn cháy lan theo phương ngang nữa, tại vì nhà con sprinkler rồi, mà chỉ tuân theo 433 này thôi. Thì chúng ta trở lại 433 của 06/2022 chưa sửa đổi. Đấy. Thế thì người ta nói là các tường ngoài với các lỗ mở không có cửa ngăn cháy hoặc có các phần giới hạn chịu lửa không đáp ứng quy định thì ở vị trí tiếp giáp với sàn giữa các tầng, sàn người ta gọi là đai ngăn cháy, sàn giữa các tầng người ta gọi là đai ngăn cháy, thì các tường đấy phải được cấu tạo phù hợp để ngăn chặn lan truyền đám cháy theo phương đứng. Nghĩa là như thế nào? Đấy. Thì theo quy định sau này, phần tường ngoài tiếp giáp với sàn giữa các tầng, mở ngoặc phần tường giữa các ô cửa sổ tầng dưới và tầng trên, hoặc giữa các phần tường không được bảo vệ chịu lửa của tầng dưới và tầng trên phải là tường đặc làm từ vật liệu không cháy và phải có chiều cao tối thiểu là 1 mét. Thì phần này ấy, là để cho nó trực quan hơn ấy, thì mình có thể vẽ sơ bộ như này trên cái mặt đứng như này, trên mặt đứng này bạn thấy này.
Để ngăn cháy lan theo phương đứng ấy. Mình giả sử mình vẽ một cái dải tường như này, một cái dải tường như này, mình cắt ra vẽ một cái dải tường thôi. Ở trên là tầng 2 và dưới là tầng 1 thì có các cái ô cửa sổ như này, ô cửa sổ tầng trên và cửa sổ tầng dưới. Cửa sổ tầng trên và cửa sổ tầng dưới. Đấy, ở giữa là sàn đây. Đấy. Thế thì người ta mới nói là cái mục A này, cái phần tường ngoài tiếp giáp với sàn giữa các tầng này, mở ngoặc này, phần tường giữa các ô cửa sổ tầng dưới tầng trên này không được bảo vệ chịu lửa. Nghĩa các cái lỗ là các cái ô cửa sổ của mình chính là các cái lỗ mở không được bảo vệ chịu lửa nhé. Thì cái phần tường này phải là tường đặc làm từ vật liệu không cháy, nghĩa là K0 và phải có chiều cao tối thiểu là 1 mét. Phần ngoài tường phải là tường đặc. Phần tường giữa các ô cửa sổ tầng dưới và tầng trên. Đấy. Thì chúng ta trở lại cái bản vẽ này nhé. Thì chúng ta hiểu nó sẽ là cái phần này. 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 Chúng ta cái bôi cái khác mình tí. Nó sẽ là cái bức tường vàng này. Các bạn nhé. Bức tường vàng ở dưới này. Dưới đây ta đang ghi là cái ô cửa sổ tầng dưới, và đây là ô cửa sổ tầng trên đây. Thì đây chính là cái quy định về cái tường mặt ngoài, giới hạn chịu lửa của tường mặt ngoài để đảm bảo chống cháy theo phương đứng này. Phương đứng là cái phương từ dưới đến trên. Các cái sàn này gọi là các đai ngăn cháy này. Các lỗ mở, các ô cửa sổ là các lỗ mở không được bảo vệ. Thì trường hợp A nó là như này. Đó. Và B quy định tiếp này, ô văng cửa được làm bằng vật liệu không cháy có chiều rộng không nhỏ hơn 0,6 mét này. Giới hạn chịu lửa của ô văng không nhỏ hơn giới hạn chịu lửa quy định đối với tường ngoài. Ô văng cửa là gì? Ô văng cửa là cái phần ô cửa sổ là ở đây. Cái sang ô văng cửa nó sẽ như này. Bê tông cốt thép. Ô văng cửa dưới đây. Quy định đối với ô văng này. Đấy, tôi vẽ qua này, các bạn nhìn thấy nhé. Thì đây chính là cái quy định sửa đổi của cái bản 01/2023 về việc về cái giới hạn chịu lửa của tường ngoài. Giới hạn chịu lửa của tường ngoài chỉ yêu cầu khi ngăn cháy lan ở mặt đứng. Tại vì là theo cái phương án là nó đã được tháo gỡ ở cái khoản là nó đã có cái hệ thống chữa cháy tự động sprinkler rồi, nên nó không phải có cái bức tường ngăn cháy loại 1 để ngăn cách các bức tường ngoài mà có cấp nguy hiểm cháy từ K1 trở lên nữa, như vừa nãy mình vừa nói ấy. Bây giờ nó chỉ yêu cầu khi ngăn cháy lan mặt đứng thì nó là như thế. Đây chính là các cái bức tường này, giữa cái ô không được bảo vệ này. Ví dụ nó sợ ngọn lửa bùng cháy thì ô cửa dưới này, đúng không? Nó cháy nó treo đây. Thì quy định các bức tường này là các bức tường làm bằng vật liệu không cháy này. Cái bức tường màu vàng này là phải làm vật liệu không cháy, chứ không được làm một vật liệu dẫn cháy, có tính cháy, tính bắt cháy, không tính lan truyền lửa. Nó sẽ cháy, nó kéo lửa ở đây. Đấy, cái ý nghĩa của nó là như thế. Thì là chúng ta qua cái phần 2 của những thay đổi trong giới hạn chịu lửa rồi. Đến phần 3. Phần 3 thì phần sửa đổi của quy chuẩn của bản sửa đổi trong mục chú thích 8 thì nói rằng không quy định giới hạn chịu lửa của bản thang và chiếu thang trong buồng thang bộ được bảo vệ bởi các tường trong có giới hạn chịu lửa đáp ứng yêu cầu của bảng 4 tương ứng với bậc chịu lửa của nhà. Khi đó các bản thang và chiếu thang cũng như vật liệu hoàn thiện bên trong buồng thang nếu có phải là vật liệu không cháy, đảm bảo không lớn hơn CH1 và BC1. Thì chúng ta mới đi qua quy chuẩn 06 đây. 06. Chúng ta vào cái bảng 4 này. Bảng 4 này chúng ta nhìn này. Sự hợp giữa bậc chịu lửa của nhà công trình và không cháy với giới hạn chịu lửa của phương tiện xây dựng của nhà nhé. Thì chúng ta nhìn họ nói như thế, quy chuẩn sửa đổi nói như thế, nghĩa là
tất cả các cái nhà có bậc chịu lửa 1, 2, 3, 4 từ nay trở đi sẽ không phải quan tâm đến cái anh cột sau cùng nữa, không cần quan tâm đến cái cột sau cùng. Ví dụ như bậc 1 không cần phải bản thang và chiếu thang là R60 nữa, bậc 2 cũng thế, bậc 3 cũng thế, bậc 4 không cần phải R15. Đấy, họ nói rõ rồi mà, nói rõ là không quy định giới hạn chịu lửa của bản thang và chiếu thang trong buồng thang bộ được bảo vệ bởi các tường trong có giới hạn chịu lửa đáp ứng yêu cầu của bảng 4. Với cái điều kiện là các cái tường trong này, các cái tường trong của buồng thang bộ này, giới hạn chịu lửa này phải chuẩn, đáp ứng yêu cầu tương ứng với bậc chịu lửa của nhà. Thế thì bản thang và chiếu thang bỏ không yêu cầu về giới hạn chịu lửa nữa. Ngày trước chúng tôi đi thi công là cũng phun thạch cao và các cái bản thang và chiếu thang là rất nhiều đấy các bạn. Nó xốp dạng tổ ong ấy. Hàng ngày mọi người đi ra đi vào nhìn từ dưới lên dưới cái gầm cầu thang nhìn nó nham nhở, rất là mất mỹ quan. Thế thì bây giờ là quy chuẩn gỡ bỏ cái điều này rồi, gỡ bỏ cái điều này là công trình của chúng ta là được đảm bảo thẩm mỹ, chủ tư là tiết kiệm được tiền rồi. Đó. Chúng ta mới đi tiếp. Chúng ta tiếp về giới hạn chịu lửa này. Về giới hạn chịu lửa này thì là không yêu cầu giới hạn chịu lửa của ống gió nếu chiều dày tối thiểu là 1,2 mm và có vòi phun đầu phun sprinkler trên và dưới ống gió. Tại cái chú thích 4 trang 23, trang 23. Chú thích 4 không yêu cầu giới hạn chịu lửa của đường ống kênh dẫn khói và ống cấp không khí nếu thỏa mãn đồng thời các điều kiện. Ống được làm bằng thép mạ kẽm chiều dày tối thiểu 1,2 mm. Đấy. Và toàn bộ chiều dài được bảo vệ bằng hệ thống sprinkler trên và dưới, đầu phun bố trí bên trên và bên dưới của ống thông gió, thì không phải bọc thạch cao chịu lửa nữa, không phải bọc thạch cao chịu lửa nữa. Thì nếu chúng ta thấy là quy chuẩn 06/2022 chưa sửa đổi thì quy định là giới hạn chịu lửa của ống gió ở các cái ống đứng ấy, ống trục đứng ấy, thì là tối thiểu là AI 45, còn các ống gió ngang đi vào các tầng thì là tối thiểu là AI 30. Thế nhưng mà bản sửa đổi một lần này là đã gỡ bỏ rồi, không phải bọc chịu lửa nữa, chỉ cần là tối thiểu là một tôn tối thiểu 1,2 mm và có đầu phun sprinkler trên và dưới ống gió, thép mạ kẽm. Đi qua cái phần giới hạn chịu lửa, chúng ta đi tiếp về lối thoát nạn. Thì trong các cái bài trước, bài số 1, số 2, tôi nhớ là bài số 2, số 3 và số 4 thì tôi đều đề cập đến là các cái cửa trên đường thoát nạn ấy, thì phải quy định như thế nào. Thì trong cái quy chuẩn 06 chưa sửa đổi ấy, thì chỉ cho phép là cửa mở lắp trên đường thoát nạn thì mới được coi là lối thoát nạn và chiều mở là theo chiều thoát nạn. Thế nhưng mà ở bản sửa đổi một lần này ấy, thì là có nói là một số trường hợp được sử dụng cửa trượt và cửa xếp làm lối thoát nạn, thì họ nói phải hiểu tại sao lại là một số trường hợp mà không phải tất cả các trường hợp. Thì ở đây họ mở ngoặc là trừ cái nhóm F13 này là nhà chung cư này, và trừ các trường mầm non, các trường tiểu học này, thì vẫn không được sử dụng cửa trượt và cửa xếp lắp trên lối thoát nạn, hoặc là những cái yêu cầu cụ thể của các công trình ấy, mà khi quy định ấy, các cái cửa ở trên lối thoát nạn ấy, có giới hạn chịu lửa hoặc là phải tự đóng kín thì cũng không được là cửa trượt hoặc cửa xếp, mà vẫn phải là cửa mở.
Như vậy là trong cái sửa đổi lần này ấy, là có tháo gỡ cho một số trường hợp được sử dụng cửa trượt và cửa xếp trên lối thoát nạn, còn một số trường hợp là vẫn không được. Đấy. Thế còn cửa cuốn và cửa cửa quay thì là vẫn áp dụng như cũ, là vẫn không được sử dụng trên lối thoát nạn rồi. Điểm thứ hai là lối thoát nạn qua buồng thang bộ tại tầng 1 thì được phép qua lễ tân. Đấy là cái bổ sung mới của lần sửa đổi 1/2023 quy chuẩn 06 lần này. Tôi nhớ là các công trình trước tôi thiết kế và thi công thì rất nhiều trường hợp là muốn đi qua cái lối thoát nạn từ buồng thang bộ, muốn chạy qua lễ tân ấy, để cho không phải đục bỏ cái tường ngoài ấy. Thế nhưng mà không được, vẫn phải đục bỏ cái tường ngoài. Nó rất là ảnh hưởng đến cái thẩm mỹ chung và cái kiến trúc mặt ngoài của những công trình. Thế bây giờ là được phép là cái lối thoát nạn qua buồng thang bộ tại tầng 1 được phép chạy qua lễ tân rồi. Ngày xưa tôi nhớ là làm mấy công trình là toàn phải cái bức tường ngoài của cái văn phòng của trong cái khu sản xuất ấy, bức tường nó dày đến 300 vẫn phải đục ra, và trên đấy nó lại bố trí về mặt kiến trúc mặt ngoài nó các cái ô kính đẹp lắm. Thế lại phải đục làm cái lối thoát nạn, phá vỡ hết cả cái cảnh quan bên ngoài. Thì bây giờ là cái điều chỉnh này là được phép rồi, được phép chạy qua lễ tân rồi. Và một cái điểm nữa là cái thang sắt loại 3 được dùng cho nhà có chiều cao phòng cháy chữa cháy đến 50 mét. Cái thang sắt loại 3 chúng ta đều biết là nó là cái thang hở ngoài trời, nó là cái thang hở ngoài trời. Thì trước là không được dùng cho nhà có chiều cao phòng cháy chữa cháy lên đến 50 mét đâu. Thế nhưng mà bây giờ là được dùng. Thể hiện ở cái sửa đổi của điểm 3.4.11 của quy chuẩn 06/2022. Mà tôi nhớ là người ta cũng quy định là phải có các biện pháp chống rơi từ trên cao, từ cái độ cao từ 20 mấy mét trở lên. Tôi nhớ có đó. Để chúng ta nhìn cái trang 13 của cái bản sửa đổi theo người ta nói. Trang 13 của bản sửa đổi. Đây các bạn cùng xem. Bổ sung vào cuối điểm 3.4.11 như sau: được sử dụng cầu thang bộ loại 3 làm cầu thang thoát nạn trong các nhà có chiều cao phòng cháy chữa cháy từ trên 28 m đến 50 m, với điều kiện phần thang bộ loại 3 từ trên 28 m phải được bảo vệ chống rơi ngã trên toàn bộ chiều cao các mặt thang hầm ra ngoài trời. Đấy. Thế đây là điểm thay đổi của cái lối thoát nạn, là điểm thứ 3. Còn cái tiếp theo là bảo vệ chống khói. Bảo vệ chống khói thì bản sửa đổi lần này cho phép bỏ hút khói ở các gian phòng hạng D và hạng E. Thì các bạn cùng xem ở cái sửa đổi đoạn F của điểm D.2 trong quy chuẩn 06/2022 các bạn nhé. Thì mình nói như này thì các bạn theo dõi trên clip và các bạn sẽ mở quy chuẩn 06/2022 xem cái đoạn sửa đổi của đoạn F của điểm D.2. Thì trước nó có những phần như nào thì bây giờ nó bỏ cái mục bỏ phần hút khói của gian phòng hạng D và hạng E rồi. Cái thứ hai là cái nhóm nhà F4 ấy, cao từ 6 tầng trở xuống mà lắp đặt đầu báo cháy khói hoặc là lắp đặt hệ thống chữa cháy tự động sprinkler thì không cần hút khói hành lang nữa. Trước là bắt hút khói hành lang, nhưng bây giờ không cần hút khói hành lang nữa. Thì các bạn xem ở bổ sung chú thích cuối đoạn C điểm D2 của quy chuẩn 06/2022. Bổ sung chú thích cuối đoạn C điểm D2 các bạn nhé. Tiếp theo, nhà nhiều tầng được phép thoát khói tự nhiên. Thì trước là nhà nhiều tầng chỉ được thoát khói cưỡng bức thôi, và chỉ có cái tầng trên cùng là được thoát khói tự nhiên thôi, để và với điều kiện phải tuân theo một số cái điều kiện biên của nó. Thì các bạn xem ở cái mục sửa đổi ở điểm D8 của quy chuẩn 06/2022, các bạn sẽ thấy được cụ thể là cái nhà nhiều tầng được
phép cho khói tự nhiên và phải tuân theo những điều kiện như thế nào. Thì về cái qua cái mục bảo vệ chống khói này thì nó cũng đơn giản thôi, nó không có gì là trừu tượng lắm. Thì mình nói qua những cái điểm quan trọng để các bạn cùng xem và vận dụng với cái hồ sơ thiết kế của mình cho nó đảm bảo cái tính thời sự. Tại vì đến mùng 1 tháng 12 năm 2023 là hiệu lực của thông tư số 09 này bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 12. Thì cái sửa đổi 01, cái sửa đổi 1 của 2023 của quy chuẩn 06 là nó bắt đầu có hiệu lực. Đấy. Tiếp theo, về phần cấp nước chữa cháy thì có thay đổi lưu lượng nước chữa cháy ngoài nhà. Thì ở cái sửa đổi ở cái bảng số 10 của quy chuẩn 06/2022 các bạn nhé. Trước đây các bạn thiết kế dựa theo bảng 10 lấy lưu lượng nước chữa cháy ngoài nhà bảng 10, thì bắt đầu từ ngày 1 tháng 12 khi ông sửa đổi có hiệu lực thì mình lại phải sử dụng cái bảng 10 mới, trong cái bản sửa đổi này. Nó ở trong 16 này, trong 16 đây, thì đây chính là cái bảng 10 mới, cái bảng 10 sửa đổi đây, trong sửa đổi 1 này. Thì cái lưu lượng của nó sẽ thay đổi so với cái bảng 10 cũ trong cái 06/2022. Chúng ta trở lại, có một điểm hay nữa là các cái họng nước chữa cháy trong nhà được nối lên đến 40 mét. Đấy. Được nối lên 40 mét. Thì cái điều này thể hiện ở cái bổ sung chú thích 3 và trong cái điểm 5.2.11 của quy chuẩn 06/2022. Thì chúng ta đều biết rằng các cái tủ chữa cháy vách tường trước đây ấy, thì cái ống của nó, cái cuộn ống của nó chỉ là 20 mét thôi. Thì chúng ta chỉ được phép lấy cái bán kính bảo vệ của các công trình là 20 mét thôi. Thì qua cái có cái bản tôi đang thiết kế giờ, đấy là thế. Đây là cái tủ vách tường đây. Đây là cái bán kính, cái dim sẵn các cái block chỉ là 20 mét thôi. Đấy. Bán kính bảo vệ chỉ 20 mét thôi. Thế bây giờ quy chuẩn sửa đổi cho phép lên đến 40 mét rồi. Như vậy là chúng ta sẽ giảm được số tủ chữa cháy vách tường, số họng nước trong nhà, số vị trí đặt họng nước chúng ta giảm được. Sơ bộ là đã thấy giảm đi một nửa rồi. Thế còn tùy theo các mặt bằng cụ thể thì nó sẽ giảm cụ thể. Nhưng về sơ bộ số học là đã thấy là từ 20 đến 40 là đã thấy có vẻ giảm đi một nửa rồi đấy. Và họ cũng yêu cầu là nhưng mà các cái vòi mềm ấy, các ống mềm ấy mà chúng ta nối ống ấy, thì chúng ta phải nối sẵn. Chúng ta phải lắp, phải khóa các cái ngàm đầu ống sẵn vào với nhau và chúng ta treo lên sẵn trên giá, và chúng ta cái đầu ống chúng ta cũng phải lắp lăng phun, chúng ta treo sẵn ở trên giá để khi có cháy chúng ta sử dụng, chứ không phải là khi nào có cháy thì chúng ta mới mang ống ra để nối. Thì quy chuẩn cũng lường trước điều đó nên là đã quy định là anh phải nối sẵn, anh đặt sẵn ở trên giá. Một điểm nữa là cái bán kính trụ công cộng ngoài nhà thì được tăng lên 400 mét, rồi. Ở đây thể hiện là cái sửa đổi 5.1.5.9 của quy chuẩn 06. Các bạn cùng đọc nhé. Và cái điểm cuối cùng là không yêu cầu trang bị chữa cháy ngoài nhà nếu hạ tầng đã có, thể hiện ở cái sửa đổi 5.1.1.1. Ở cái điểm này thì bây giờ quy chuẩn 06 mới danh chính ngôn thuận nói lên cái điều này. Tuy nhiên là trước đây các cái tháo gỡ của cục như các hướng dẫn cụ thể của các địa phương ấy, thì cũng đã cho phép là khi các anh làm các cái công trình nhà xưởng ở trong các khu công nghiệp mà hạ tầng đã có sẵn về hạ tầng cấp nước chữa cháy ngoài nhà rồi thì anh không phải trang bị chữa cháy ngoài nhà nữa. Cái điểm này nó rất là quan trọng các bạn, bởi vì là các bạn đều thấy là cái lưu lượng chữa cháy ngoài nhà nó đều rơi vào mức khoảng 30, 40, 50 lít trên giây. Và cái thời gian chữa cháy ngoài nhà quy chuẩn quy định là thời gian chữa cháy ngoài nhà là trong 3 giờ. Như vậy là 1 giờ, nếu 1 giờ thì với cái lưu lượng 30 lít trên giây thì đã là 3 x 3,6 đã là trên 100 khối 1 giờ rồi.
3 giờ sẽ là trên 300 khối. Thì như vậy là cái bể, cái hồ chứa nước chữa cháy hoặc là cái bể nước phòng cháy chữa cháy của mình để dự trữ cho cái ông chữa cháy ngoài nhà trong 3 giờ là đã phải hơn 300 khối rồi, rất là nhiều tiền. Đấy, bỏ được cái này đi là một cái rất là đúng đắn. Thì thực tế là các công trình cũng đã bỏ rồi, bỏ từ lâu rồi, bỏ tương đối rồi. Nhưng bây giờ thì quy chuẩn 06 với danh chính ngôn thuận đưa ra là không yêu cầu trang bị chữa cháy ngoài nhà nếu hạ tầng đã có phần chữa cháy ngoài nhà. Và cái phần cuối cùng là cái vật liệu hoàn thiện. Cái vật liệu hoàn thiện này nghĩa là vật liệu hoàn thiện trong các gian phòng và vật liệu hoàn thiện trên đường thoát nạn. Thì phần sửa đổi này đã bổ sung thêm một cái điểm 3.5.10 để tháo gỡ các cái điểm từ 3.5.1 đến 3.5.9 của quy chuẩn 06/2022 và đã đưa ra một số quy định cụ thể để không yêu cầu bắt buộc đối với vật liệu hoàn thiện nữa, thì cũng tháo gỡ được rất nhiều. Vấn đề này cũng tháo gỡ được rất nhiều cho các nhà thiết kế và cho các chủ đầu tư. Thế thì tựu chung lại là hôm nay tôi đưa lên một số điểm cơ bản thôi, một số điểm cơ bản và tôi thấy nó quan trọng, và những cái bàn luận, những cái nó hơi trừu tượng một chút để anh em chúng ta cùng nắm bắt, anh em mới chúng ta cùng nắm bắt. Còn những cái điểm mà dễ hiểu, những điểm có thể đọc được thì tôi xin phép không được đưa ra trong cái buổi đàm luận ngày hôm nay. Thì đây chính là cái nội dung về những cái điểm thay đổi cơ bản của sửa đổi 1/2023 quy chuẩn Việt Nam 06/2022 Bộ Xây dựng và được ban hành theo thông tư số 09/2023 TT-BXG ngày 16 tháng 10 năm 2023 và nó sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 12 năm 2023. Đấy, các bạn nhớ cái số 1 tháng 12 năm 2023. Và cái quy định chuyển tiếp thì các bạn đọc kỹ các cái quy định chuyển tiếp để mình thực hiện cái hồ sơ thiết kế của mình cho nó hợp lý. Ví dụ có những công trình nào mà có thể trễ một chút về góp ý hồ sơ thẩm duyệt để cho mình có thể nới được về cái giới hạn chịu lửa của cấu kiện này, nới được những phần nào không phải hút khói này, rồi là tăng được cái chiều cao của nhà xưởng và nhà kho mà vẫn không phải tăng bậc chịu lửa công trình, vẫn không phải bậc chống cháy cấu kiện, thì chúng ta điều chỉnh cho nó hợp lý các bạn nhé. Hiệu lực thông tư này hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 12 năm 2023, nghĩa là nó còn khoảng 20 ngày nữa. Thì cái bài nói chuyện của mình hôm nay xin được dừng ở đây và hẹn các bạn trong những video clip tiếp theo. Chúc các bạn vui vẻ. Xin tạm biệt các bạn.